Chào mừng mọi người quay lại với kênh Thỏ Đi Thôi. Take me back to the start, before the quiet and the scars, when the world felt small and your hands felt warm. Trước khi mà đến với tập mới ngày hôm nay thì cho mình tóm tắt lại tập trước một xí nha. Ở tập trước mình đã có một cái phen hú hồn khi mà khách sạn của mình lưu trú xảy ra một cái hỏa hoạn. Nhưng mà không sao hết vì đã có những cái chú lính cứu hỏa đến kịp thời và mọi việc rất là ổn thỏa. Sau đó thì mình đã đến nhà thờ Kazan để ngắm kiệt tác kiến trúc và tìm hiểu về bức Đức Mẹ Kazan tại đó. Tiếp theo mình đã đi dạo trong nhà sách Singer House để mua những cái món đồ lưu niệm đẹp. Sau cùng là chúng ta di chuyển đến nhà thờ Chúa Cứu Thế trên Máu Đổ để lật lại cái vụ thảm sát kinh hoàng tại đó. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục hành trình 23 ngày khám phá nước Nga. Cụ thể trong tập này vẫn là Saint Petersburg xinh đẹp. Hiện tại là 2 giờ sáng, mình vô tình giật mình thức dậy thì thấy là khung cảnh như thế này ngoài cửa sổ nè mọi người. Tuyết đang rơi rất là dày. Giờ thì ở Việt Nam đang là 6 giờ sáng rồi. Nga có 11 múi giờ nhưng mà Saint Petersburg và Moscow sẽ trễ hơn Việt Nam 4 tiếng. Thôi mình đi ngủ tiếp để có sức cho ngày mai. Hẹn gặp mọi người vào ngày mai. Và đây là cái kết quả của trận tuyết rơi tối qua. Vì đi vào mùa đông nên là trước khi mà đi qua Nga thì mình có mua sẵn cái đôi giày đi tuyết. Nhưng mà năm nay tuyết đến trễ hơn. Mấy hôm nay thì tuyết có rơi nhưng mà nó không có dày đến cái mức là phải đi giày đi tuyết. Nên là mình nghĩ là chắc là sẽ không có cơ hội để mang đôi giày này rồi. Nhờ cái trận tuyết rơi tối qua mà nay cũng có cơ hội để lấy ra sử dụng rồi. Tuyết xốp cái kiểu như là đá bào á mọi người. Woke up this morning to a world of white. Everything is softer in the winter light. Pulled my boots on, stepped outside the door. I never knew that cold could feel this warm before. Ooh, snowflakes landing on the tip of my nose. Cheeks are Ngoài đường thì các nhân viên dọn tuyết rất là nhanh luôn. Mình nghe nói là vào mùa đông, những cái ngày mà tuyết rơi thì họ sẽ làm việc xuyên đêm luôn. Để tuyết tan và đường không có bị trơn thì người ta đã rải một cái loại muối hóa học. Nó sẽ biến tuyết trắng đang đóng băng thành một cái hỗn hợp bùn màu nâu xám bẩn bẩn như thế này. Thì cái hóa chất này rất là ăn da dày, cực kỳ mạnh luôn. Nên là sau một mùa đông, giày da của bạn có thể sẽ bị hỏng hoàn toàn nếu mà không được lau rửa sạch bằng nước khi mà về nhà. Đúng là những ngày tuyết rơi như thế này sẽ không có lạnh rét bằng những ngày nắng. Mình đang băng qua đường để mà bắt tram đến cái địa điểm tham quan ngày hôm nay. Khách sạn mà mình chọn rất là tiện luôn, là trạm metro thì trong trung tâm thương mại kia, còn trạm tram hay là xe buýt là nằm trước trung tâm thương mại. Giờ là băng qua đường là có thể đón tram tại đó luôn. Tram đang tới nè mọi người. Hôm bữa ở tập 5 mình có đi tram và bị bỏ lại ở giữa đường. Đến giờ thì mình cũng không biết lý do luôn. Trong các phương tiện công cộng thì mình rất là thích đi tram nhất, bởi vì có thể ngắm cảnh và ít bị kẹt xe do là nó sẽ có một cái line đường ray riêng. Tuyết trắng đóng băng trên vỉa hè nhìn chill quá ha. Nhưng mà đố mọi người nha, là tuyết có màu gì? Thật ra là tuyết không phải là màu trắng đâu nha.
nó là tinh thể trong suốt và không hề có màu, nó trong suốt như là pha lê hay là thủy tinh á. Khi mà ánh sáng mặt trời vốn là sự tổng hợp của tất cả các màu sắc chiếu vào một cái bông tuyết đơn lẻ thì nó sẽ xuyên qua được, nhưng mà khi hàng triệu cái bông tuyết nó chồng chất lên nhau, ánh sáng sẽ không có thể đi qua được nữa, nó sẽ bị phản xạ và khúc xạ liên tục qua số các bề mặt, các cạnh nhọn của các tinh thể đá. Quá trình này sẽ gọi là tán xạ. Ánh sáng sẽ bị dội lại mọi hướng và tất cả các bước sóng màu sắc sẽ được phản xạ ngược lại mắt chúng ta một cách đồng đều. Khi mà tất cả các màu sắc của ánh sáng hòa trộn lại với nhau thì mắt chúng ta sẽ nhìn thấy đó là màu trắng. Và ở tuyết có một cái thứ mà mình cảm thấy rất là hay, đó là không có hai bông tuyết nào là hoàn toàn giống nhau hết. Tuyết bắt đầu từ một cái hạt bụi nhỏ xíu, nước bám vào đó và đóng băng thành hình lục giác. Khi mà nó rơi, các nhánh mới sẽ mọc ra từ 6 cái gốc này. Để mà hai cái bông tuyết giống hệt nhau, chúng phải trải qua chính xác cùng một cái nhiệt độ, cùng một cái độ ẩm, cùng một cái áp suất khí quyển và cùng một cái tốc độ rơi tại mọi thời điểm trong hành trình từ đám mây xuống đất. Thì trong tự nhiên điều này sẽ là không thể. Mọi người có thấy là nó giống con người chúng ta không? Dù có hàng tỷ người trên trái đất nhưng mà mỗi người là một cái phiên bản độc nhất, duy nhất và không một ai giống ai cả. Nên là Thỏ mong rằng tất cả mọi người đều sẽ luôn trân trọng cái phiên bản độc nhất của mình nha. Hôm nay thì mình sẽ đến tham quan một cái bảo tàng nhưng mà ít khách du lịch Việt Nam mình biết đến, nhưng mà thật sự nó rất là hay và thú vị. Hên á là hôm nay mang giày đi tuyết, không là trơn lắm, đi không có được đâu. Đằng xa xa kia mọi người có thấy cái cổng to to kia không? Thì để mình lại gần quay cho mọi người xem. Đây chính là cổng khải hoàn môn Moscow, nhưng lại ở Saint Petersburg. Cổng này thì được xây dựng ngay tại cái điểm bắt đầu của con đường dẫn đến Saint Petersburg đi về phía Moscow. Đây vốn là cái cửa ngõ phía nam của thành phố. Thời xưa thì bất kỳ ai từ Moscow hay là các tỉnh phía nam muốn mà vào kinh đô Saint Petersburg đều phải đi qua cái chiếc cổng lộng lẫy này. Nó giống như là một cái lời chào đón đầy kiêu hãnh của hoàng gia. Cổng được dựng lên để vinh danh những cái chiến thắng của quân đội Nga trong các cuộc chiến với Ba Tư và Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là bảo tàng Grand Market Russia. Cái tên này bao gồm tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức và tiếng Nga. Dịch nôm na ra tiếng Việt có nghĩa là sa bàn vĩ đại về nước Nga, hay cái tên mà thường gọi sẽ là bảo tàng nước Nga thu nhỏ. Giá vé tham quan lúc mà Thỏ đi sẽ là 980 rup một vé. Khi mà bước vào trong, điều đầu tiên mà chúng ta bắt gặp đó chính là cái bộ sưu tập các dân tộc Nga bằng sứ tinh xảo này. Bộ sưu tập gốc được đặt hàng bởi Sa hoàng Nicholas II, vị Sa hoàng cuối cùng vào khoảng những năm 1907 để kỷ niệm 300 năm triều đại Romanov. Sa hoàng muốn giới thiệu tất cả các dân tộc đang sống dưới thời cai trị của ông. Thì nước Nga có đến 192 dân tộc, chiếm 80% là người Nga chính thống, nhưng mà 20% còn lại là các dân tộc thiểu số. Nước Nga có một cái cấu trúc rất là hay là liên bang. Họ sẽ chia đất nước thành các nước cộng hòa tự trị dựa trên các sắc tộc riêng. Đây chính là bản đồ múi giờ của nước Nga. Như mình có nói khi nãy thì nước Nga có tận 11 múi giờ, và khu vực màu xanh dương này là cùng múi giờ với Việt Nam chúng mình á. Khi mà bước vào bên trong thì các bạn có thể chọn đi bên trái hay là bên phải trước đều được. Đây là cái sa bàn lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau Wonderland ở Đức. Tổng diện tích ở đây là 1.500 m² và cái sa bàn sẽ là 800 m². Hơn 100 nghệ nhân, kiến trúc sư và toàn kỹ sư điện tử đã làm việc liên tục trong 5 năm từ 2018 đến 2012 để hoàn thành. Toàn bộ nước Nga ở đây sẽ được xây dựng theo tỷ lệ là 1:87, nghĩa là một tòa nhà khoảng 22 tầng. Thì trong cái sa bàn này thì nó chỉ có cái chiều cao là khoảng 1 mét. Sa bàn ở đây không mô phỏng bản đồ thực tế 100% mà là mô phỏng những cái biểu tượng đặc trưng của nước Nga từ Tây sang Đông, kéo dài tận từ vùng Kaliningrad đến Viễn Đông. Ở đây không chỉ có những cái mô hình tĩnh bình thường mà là bảo tàng tương tác. Nó có hơn 2.500 mét đường ray và 250 đoàn tàu chạy liên tục.
hệ thống cảm biến để tàu không bao giờ tông nhau. Đặc biệt là ô tô không đường ray, đây là cái thứ mà khiến giới làm mô hình nể phục nhất. Những cái chiếc xe ô tô tí hon này sẽ không chạy trên đường ray như là tàu hỏa. Chúng có thể tự lái, dưới mặt đường sẽ có một sợi dây từ tính dẫn đường. Tuy nhiên là xe sẽ không chỉ chạy theo cái dây từ tính này, mà mỗi cái chiếc xe đều có cái vi mạch cảm biến khoảng cách và pin riêng. Xe biết tự bật đèn xi nhan khi mà rẽ, xe còn biết dừng đèn đỏ luôn, biết sáng đèn phanh khi mà dừng lại, và đặc biệt là biết nhường đường cho nhau tại các ngã tư để không xảy ra va chạm. Bảo tàng này thậm chí có chu kỳ ngày và đêm, cứ mỗi 15 phút thì hệ thống 2,3 triệu bóng đèn LED sẽ chuyển màu từ xanh hoàng hôn sang đêm tối. Bởi vì nước Nga có 11 múi giờ, hệ thống đèn này sẽ được lập trình để đêm bắt đầu từ vùng Viễn Đông rồi mới lan dần sang phía Tây là Saint Petersburg, y hệt như là cái vòng quay của trái đất. Khi mà vào đây thì mọi người không chỉ quan sát mà có thể tương tác qua các nút bấm giật sa bàn. Đây chính là phép thuật của Rainmatic. Ấn vào thì nó sẽ kích hoạt một cái đài phun nước. Có khi nút bấm sẽ là nút bấm cháy rừng, nghĩa là các bạn ấn vào khói thật sẽ bốc lên từ một cái cánh rừng. Ánh sáng đỏ sẽ nhấp nháy, mô phỏng lửa cháy. Sau đó thì còi xe cứu hỏa sẽ rú vang và các chú lính cứu hỏa tí hon bắt đầu cử động như là đang phun nước dập lửa thật luôn. Và cũng có khi nút bấm sẽ là công trình xây dựng. Các máy xúc bắt đầu đào đất, cần cẩu xoay và các công nhân bắt đầu làm việc. Nó mô tả một cái nhịp sống hối hả của một nước Nga đang phát triển. Nó làm cho cái sa bàn này không còn là một cái mô hình đứng yên nữa, mà là một cái thế giới sống thực sự. Ở đây còn có các mô hình công trình nổi tiếng. Các bạn có thấy công trình này quen không? Thì đây chính là nhà thờ Peter and Paul và nhà tù hôm bữa mà Thỏ có đến tham quan á. Hay là tháp Spasskaya ở điện Kremlin nè. Nhưng mà các bạn biết không, là đằng sau cái sự hoành tráng mà chúng ta vừa thấy, các nghệ nhân còn giấu vào hàng trăm cái bí mật nhỏ xíu mà nếu mà chỉ lướt qua chắc chắn là các bạn sẽ bị bỏ lỡ luôn. Để Thỏ sẽ dẫn các bạn đi soi xem những cái bí mật đó là gì nha. Đây, ở cái thế giới tí hon này drama cũng căng lắm mà nghe. Các chú cảnh sát đang vây bắt một cái nhóm săn trộm cá tầm ngay bên bờ sông Volga. Nhìn cảnh bên trốn bên đuổi kịch tính chưa? Còn đây là khu vực của các tỷ phú Nga, hay còn gọi là các oligarch với dàn du thuyền siêu sang trọng. Mà nhìn kỹ nè, tỷ phú thì cũng có lúc su cà na thôi, thuyền bị lật và đang phải chờ cứu hỏa tới giải cứu kìa. Sang bên này thì thấy một cái chiếc xe đậu trái phép đang bị cẩu đi gọn lẹ. Đúng là ở đây luật pháp nghiêm minh y như ngoài đời thật luôn. Còn có ông chồng tồi tệ bị bà vợ ném đồ ra khỏi nhà luôn. Nếu các bạn còn nhớ, Thỏ có nhắc đến về cái ngày thứ Bảy Cộng sản, thì đây là cái mô hình cho ngày đó nha. Mô hình này tái hiện lại cái nét văn hóa của Nga khi mà mọi người cùng nhau dọn dẹp vệ sinh công cộng. Còn đây là mặt cắt của một con tàu phá băng ở Nga. Họ có rạp chiếu phim, có phòng xông hơi, có hồ bơi, có khu vực ăn uống và trạm y tế, hay thậm chí là họ đang diễn tả các thợ lặn đang làm việc tại dưới đáy biển sâu. Trời ơi, nó rất là chi tiết luôn. Ủa, mọi người có thấy cái quý ngài này đang cưỡi gấu quen không? Nếu mà nhận ra nhân vật huyền thoại này là ai thì mọi người comment bên dưới cho Thỏ nha, bởi vì Thỏ đố mọi người đây là ai đó. Còn đây là cái khu nghỉ dưỡng trượt tuyết siêu nhộn nhịp luôn. Trời ơi, họ làm như là thật luôn á. Mọi người nhìn kỹ nha, những cái cabin cáp treo kia nha, chúng đang vận hành liên tục để mà đưa khách lên đỉnh núi đó. Nhìn nhỏ xíu vậy thôi chứ mà hệ thống dây cáp này hoạt động cực kỳ là mượt mà luôn. Còn mọi người nhìn cái chú tài xế kia kìa, không biết là đã làm bao nhiêu chai vodka rồi mà lái xe nhìn muốn gặp chị Huệ luôn vậy á.
Một cái chi tiết cực kỳ thú vị ở đây nha là mọi người có thấy cái bảng quảng cáo ở đây không? Không phải đặt cho vui đâu nha. Những cái chủ thương hiệu á, sẽ phải trả một cái phí quảng cáo y như là ở ngoài đời luôn thì mới có thể xuất hiện trọn gói ở đây nha. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Cách đó không xa lại có một cái ban nhạc đang tổ chức concert nhỏ, không khí rất là sôi động luôn. Và đây là cảnh hỏa hoạn, một trong những cái điểm tương tác đỉnh nhất. Mình đã phải đợi chờ gần 5 phút mới bấm được cái nút, tại vì trước đó cũng có rất nhiều người bấm rồi. Chỉ cần bạn bấm một cái nút là sẽ có xe cứu hỏa từ đâu chạy tới không biết luôn. Rồi nước sẽ được mô phỏng phun ra để dập lửa y như thật luôn. Ủa cái gì nè, có một cái chiếc UFO đang đi tham quan hành tinh Nga này luôn. Như mình có chia sẻ thì nhờ công nghệ cảm biến mà các xe ở đây hoạt động chính xác đến là kinh ngạc. Biết dừng đèn đỏ nè, biết bật xi nhan khi mà muốn vượt mặt nhau, thậm chí là biết ghé vào trạm dừng để đón và thả khách nữa. Xen kẽ vào đó là những cái mô hình hội chợ tái hiện cuộc sống hàng ngày cực kỳ là giản dị của người dân Nga. Bây giờ chúng ta đang lạc vào vùng Viễn Đông xa xôi và đây chính là Kamchatka. Chỉ cần một cái nút bấm thôi, ngọn núi lửa này nó sẽ nổi giận đùng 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 và phun trào dung nham đỏ rực luôn. Kamchatka vốn được mệnh danh là vùng đất của lửa và băng. Nơi đây có một cái mật độ núi lửa cao nhất thế giới luôn. Có một cái điểm rất là hay là các đoàn tàu tại đây không chạy liên tục đâu. Chúng biết mệt và sẽ thay phiên nhau nghỉ ngơi, mô phỏng chính xác đến từng cái chi tiết nhỏ nhất về nhịp sống của ngành đường sắt nước Nga. Thậm chí là mọi người còn thấy một đám tang đã được tái hiện lại một cách rất là trang trọng và chi tiết như thế này. Đúng là ở Grand Market thì từ niềm vui đến nỗi buồn, từ đời thường đến kịch tính không thiếu một thứ gì. Và còn rất nhiều những cái bí ẩn nho nhỏ mà Thỏ không có thể nào soi hết hay là thể hiện hết trên video. Nhưng mà các bạn hãy dành thời gian đến đây. Nếu mà được thì hãy trang bị một cái chiếc ống nhòm và khám phá mọi cái ngóc ngách, những cái điều cực kỳ thú vị ở cái hành tinh Nga này nha. Qua màn ảnh thì sẽ không có thể nào truyền tải những cái điều thú vị đó được đâu. Và mình rất là muốn recommend bảo tàng này đến với các bạn, dù là trẻ nhỏ hay là người lớn, khi mà đến đây sẽ rất là mê mẩn cho mà xem. Khuôn viên sa bàn ở đây rất là lớn. Buổi trưa thì mọi người có thể ăn trưa ở căng tin trong bảo tàng rồi tiếp tục khám phá nha. Thì như mình có nói, việc xây dựng Grand Market không chỉ là lắp ghép đồ chơi mà là một cái dự án kỹ thuật đồ sộ bắt đầu từ năm 2008 và mở cửa đã chào đón du khách vào năm 2012. Trong suốt cái thời gian đó thì hơn 100 chuyên gia từ nhiều lĩnh vực, kiến trúc sư, họa sĩ, kỹ sư điện tử, thợ mộc đã làm việc không ngừng nghỉ. Các nghệ nhân phải dùng kính hiển vi và nhiếp để đặt từng cái nhân vật, từng cái cây. Riêng cái việc tạo ra các thảm cỏ và cánh rừng, họ sử dụng một cái loại máy phát điện tĩnh để các sợi cỏ nhựa có thể đứng thẳng như là cỏ thật. Hàng tấn thạch cao được dùng để tạo hình núi non, hàng ngàn mét dây đồng để làm hệ thống điện và hàng lít nhựa resin cao cấp để giả lập mặt nước trong veo của hồ Baika hay là biển Baltic. Luôn có một cái ekip trực chiến để quan sát toàn bộ 800 mét sa bàn này. Họ không chỉ ngồi nhìn màn hình mà phải có một cái sự tập trung cao. Hàng chục màn hình hiển thị sơ đồ đường ray, vị trí các đoàn tàu và hình ảnh từ camera siêu nhỏ giấu khắp cái sa bàn. Nhiệm vụ của họ là đảm bảo 250 đoàn tàu và hàng trăm ô tô sẽ không có đâm vào nhau. Nếu một cái chiếc xe buýt bị lật bánh hay là một cái đoàn tàu bị kẹt, hệ thống sẽ báo đỏ và nhân viên sẽ dùng một cái thiết bị điều khiển từ xa hoặc là cử một cái kỹ thuật viên ra tận hiện trường để mà giải cứu. Yankee Doodle went to town riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. Họ là người kích hoạt các hiệu ứng ngày và đêm và đảm bảo là các nút bấm tương tác của khách hoạt động mượt mà. Và họ luôn luôn sáng tạo, tìm tòi, nghiên cứu, đổi mới mỗi ngày đến bây giờ luôn.
Một cái địa điểm mà mọi người có thể tham khảo tiếp theo nếu mà đi vào mùa đông đó chính là hòn đảo nhân tạo New Holland. Đây là cái hòn đảo nhân tạo đầu tiên của Saint Petersburg. Nó được hình thành vào năm 1719 khi mà Sao Hoàng Peter Đại Đế cho đào 2 con kênh nối Neva và sông Moskva. Sa Hoàng đã đặt tên New Holland vì là phong cảnh ở đây với lại cái hệ thống kênh rạch và xưởng đóng tàu làm ông nhớ đến lại đất nước Hà Lan, nơi mà ông đã từng học cái ngành đóng tàu. Thì suốt gần 300 năm thì nơi đây là cái khu vực biệt lập, canh gác cẩn mật và thuộc quản lý của hải quân để lưu trữ gỗ đóng tàu và làm xưởng rèn. Mãi đến mà năm 2011 thì hòn đảo này mới chính thức mở cửa cho công chúng. Bây giờ thì nó trở thành công viên phức hợp văn hóa giải trí. Nổi bật giữa cái hòn đảo chính là cái tòa nhà Cái Chai. Trước đây nó là nhà tù quân đội, bây giờ thì ở đây đã được cải tạo thành các quán cà phê, tiệm bánh và nhà hàng cao cấp. Còn có các cửa hàng thời trang mỹ phẩm rất là nhiều. Và nguyên nhân chính để mà mình đến cái hòn đảo nhân tạo này chính là đây, mình cũng muốn thử trò chơi huyền thoại mùa đông của đất nước Nga. Ở Việt Nam cũng có các sân băng nhân tạo trong nhà nhưng mà mình cũng chưa có cơ hội thử bao giờ. Đây là cái lần đầu tiên mà mình thử chơi trượt băng tại chính cái đất nước mà là vua của bộ môn này luôn. Giá vé sẽ là 850 rúp cho 1 tiếng, đã bao gồm cái tiền giày trượt. Ở đây họ sẽ bán vé theo từng cái khung giờ, mỗi khung giờ sẽ là 1 tiếng để chơi. Hồi hộp quá, cũng hơi lo tại lần đầu tiên nên là cũng hơi sợ đó mọi người. Một điều mà mình thích ở đây là nó không có quá đông. Hầu hết là các sân băng ở Moscow thì mình có quay cho mọi người xem trước đó thì nó rất là đông và ít có các xe tập chơi như thế này. Thì đối với những cái người mới như mình thì như vậy nó sẽ hơi khó để mà tập chơi. Nhưng mà ở đây thì sẽ có rất là nhiều chiếc xe chim cánh cụt như thế này nè. Mọi người có thể vịn vào và không có sợ té. Лед блестит под фонарями, ночь искрится огнями, ноги скользят и сердце поет, зима нас налет зовет. Страшно нет, смешно, да, упала не беда, встала снова, снова вперед, жизнь на льду нас всех несет. Lúc đầu đi thì cũng rất là sợ nhưng mà tập một hồi là mê luôn nha. Khi mà thấy mình là người nước ngoài tập chơi trượt băng kiểu như mà cứ tà tà, cứ từ từ á, người nghe họ không có hề cười mình mà trái lại là họ động viên mình rất là nhiều luôn. Mà không phải chỉ một người đâu nha, rất là nhiều người quan tâm đến tụi mình luôn. Họ hỏi tụi mình là đến từ đâu và họ nói là welcome to Russia, rất là dễ thương luôn. Trong sân trượt có cái anh kia, ảnh thấy mình là cứ đẩy cái chiếc xe con chim cánh cụt nó hơi thấp á, kiểu mình cứ phải cúi xuống nhiều á, nên ảnh đi hỏi xin những cái người khác để nhường cho mình cái xe con gấu, nó sẽ cao hơn cái chiếc xe con chim cánh cụt. Nhưng mà tất cả là họ tự chủ động nha, mọi người tự chủ động giúp đỡ luôn, mình chưa có nhờ luôn. Chưa hết đâu, khi mà thấy bạn mình cột cái dây giày không có chặt á thì một cái anh người Nga khác có chỉ tụi mình là phải buộc lại cái dây giày phải chặt thì mới có thể trượt băng được. Thì bạn mình có làm nhưng mà ảnh thấy là không có đúng thì ảnh tự chủ động ngồi xuống cột dây giày cho bạn mình luôn. Khúc này mình thật sự không biết phải nói làm sao luôn. Ở nghe con người họ rất là tốt bụng và nhiệt tình luôn. Mình luôn nói suốt nói hoài trong cái tập vlog của mình luôn là tụi mình ở Nga 23 ngày và ngày nào cũng phải có ít nhất một người Nga giúp đỡ tụi mình. Mọi người hãy đến Nga để trải nghiệm cái lòng tốt của họ. Thứ mà làm mình lưu luyến nhất khi mà trở về đó chính là cái tình ở nơi lạnh giá như thế này. Trên đường trở về khách sạn thì Thỏ đã trải nghiệm ga tàu điện ngầm sâu nhất nước Nga. Nó sâu tận 86 mét dưới lòng đất, tương đương là tòa nhà 30 tầng. Để đi từ mặt đất đến tàu điện thì đố mọi người chúng ta sẽ đi hết trong bao nhiêu phút? Để xuống đến sân ga thì bạn sẽ phải đi qua 2 cái thang cuốn liên tiếp.
thời gian mà thỏ đo được là 4 phút nha mọi người. Tối nay mình ăn tối tại một cái chuỗi nhà hàng có chi nhánh dưới chân khách sạn luôn. Tên của nó rất là quen với người Việt Nam mình, dịch ra tiếng Việt đó chính là Ông Hồ. Quán sẽ bán các món châu Á, nhưng mà vì sơ suất của thỏ nên là mình đã quên bấm máy mất tiêu rồi. Nên là các bạn thông cảm cho mình nha. Ở đây sẽ bán các món ăn châu Á và Việt Nam, nhưng nó sẽ ở mức tạm được thôi, không quá là đặc sắc. Mình luôn để các địa điểm mình đến tham quan bao gồm cả quán ăn dưới cái phần miêu tả của mỗi tập. Mọi người có thể kéo xuống để xem nha. Và cảm ơn mọi người đã chọn xem kênh của Thỏ. Trong tập tiếp theo mình đã đến một cái thành phố nhỏ cách Saint Petersburg 120 km nằm sát Phần Lan, đó chính là Viborg. Nơi đây từng là thành phố lớn thứ hai của Phần Lan sau khi mà chính thức thuộc về Nga. Ở đây kiến trúc đều mang đậm phong cách của Phần Lan. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, share và để lại một comment bên dưới. Và đặc biệt cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ, đi thôi! Bunny on the go, dancing through the winter wonderland. Bunny on the go, chasing every dream I've ever planned. With a warm heart and a wandering soul, every little moment makes me whole. Bunny on the go.